Tưởng tượng rằng mặt trời của chúng ta chỉ có kích thước bằng một hạt cát duy nhất. Và hiện nay, mặt trời chỉ là một trong vô số các ngôi sao bên ngoài kia. Nó đang được bao quanh bởi hơn 200 tỷ ngôi sao khác chỉ riêng trong dải ngân hà của chúng ta. Trong tập phim này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu liệu số lượng ngôi sao trong vũ trụ có nhiều hơn số hạt cát trên trái đất hay không. Hãy đi thẳng vào kết luận. Số lượng ngôi sao trong vũ trụ nhiều hơn tất cả các hạt cát trên trái đất cộng lại. Nhiều hơn rất nhiều. Chúng ta bắt đầu với ngôi sao quen thuộc nhất, mặt trời. Dù chỉ là một ngôi sao bình thường trong vũ trụ, không quá lớn cũng không quá nhỏ, nhưng nó thống trị toàn bộ Thái Dương hệ. Gần như mọi nguồn năng lượng trên trái đất đều bắt nguồn từ đây. Nhưng vấn đề là mặt trời chỉ mới là điểm khởi đầu. Mỗi đốm sáng bạn nhìn thấy khi ngước mắt lên bầu trời đêm, về bản chất đều là một mặt trời khác. Bây giờ hãy mở rộng quy mô, chúng ta tiến vào Milky Way, thiên hà của chúng ta. Đây là một cấu trúc xoắn ốc khổng lồ với đường kính khoảng 100.000 năm ánh sáng. Theo ước tính của các nhà khoa học, dải ngân hà chứa khoảng từ 100 tỷ đến 400 tỷ ngôi sao. Điều đó có nghĩa là chỉ riêng trong ngân hà đã có thể tồn tại hàng trăm tỷ ngôi sao giống như mặt trời. Hơn nữa, hầu hết các hệ sao đều là hệ sao kép hoặc thậm chí là hệ tam tinh. Bầu trời sao mà chúng ta thấy hàng đêm thực chất chỉ là một phần cực nhỏ, và dải ngân hà tuyệt đẹp kia cũng chỉ là một nhóm nhỏ những thiên thể sáng nhất trong cấu trúc đồ sộ này. Nhưng ngân hà không phải là toàn bộ vũ trụ, nó chỉ là một thành viên trong một cấu trúc lớn hơn mang tên nhóm địa phương. Nhóm này bao gồm khoảng hơn 50 thiên hà, trong đó hai thiên hà lớn nhất là ngân hà và người láng giềng Andromeda. Thiên hà Andromeda hay còn gọi là thiên hà tiên nữ, lớn gấp đôi ngân hà, với đường kính đạt 220.000 năm ánh sáng và chứa khoảng 1.000 tỷ ngôi sao. Nếu mỗi thiên hà lớn đều sở hữu hàng trăm tỷ ngôi sao, thì chỉ riêng trong nhóm địa phương, tổng số sao đã lên đến hàng nghìn tỷ. Tiếp tục phóng đại tầm nhìn, nhóm địa phương thuộc về một cấu trúc vĩ đại hơn, siêu đám thiên hà xử nữ hay còn gọi là siêu đám địa phương. Với đường kính khoảng 110 triệu năm ánh sáng, đây là một siêu đám thiên hà không đối xứng khổng lồ, bao gồm khoảng 100 nhóm và cụm thiên hà, chứa hàng chục nghìn thiên hà khác nhau. Ngân hà của chúng ta chỉ nằm ở vùng rìa, cách trung tâm siêu đám khoảng 60 triệu năm ánh sáng. Toàn bộ siêu đám xử nữ chứa số lượng ngôi sao lên đến cấp độ 10 triệu tỷ, tức là số 10 và phía sau có 15 chữ số 0, một con số mà bộ não con người gần như không thể hình dung một cách trực quan. Nhưng hành trình vẫn chưa kết thúc, siêu đám xử nữ chỉ là một phần nhỏ của siêu đám thiên hà Laniakea. Đây là một cấu trúc khổng lồ, đường kính hơn 500 triệu năm ánh sáng, chứa khoảng 100.000 thiên hà. Tất cả các thiên hà này đều đang di chuyển về một trung tâm trọng lực gọi là điểm hấp dẫn lớn. Ở quy mô này, số lượng ngôi sao đã đạt tới cấp độ 10 mũ 16 đến 10 mũ 17. Và tất cả những điều đó vẫn chỉ là một điểm nút trên bộ khung của vũ trụ. Trên cấu trúc quy mô lớn, vũ trụ là một mạng lưới sợi khổng lồ, được cấu thành từ vật chất tối, các cụm thiên hà và khí liên hà, được gọi là mạng lưới vũ trụ. Giữa các sợi mạng này là những khoảng trống vũ trụ gần như trống rỗng, với đường kính có thể lên tới hàng trăm triệu năm ánh sáng. Những cấu trúc này cùng nhau tạo nên thực thể lớn nhất vũ trụ quan sát được. Lấy trái đất làm tâm, đây là một không gian hình cầu với bán kính là khoảng cách xa nhất mà ánh sáng có thể truyền đi trong khoảng 13,8 tỷ năm. Do sự giãn nở tăng tốc của vũ trụ, biên giới quan sát thực tế hiện nay đã đạt tới khoảng 46,5 tỷ năm ánh sáng, tạo ra một đường kính khủng khiếp lên tới 93 tỷ năm ánh sáng. Trong vũ trụ quan sát được có hơn 2.000 tỷ thiên hà. Nếu trung bình mỗi thiên hà có 100 tỷ ngôi sao, thì tổng số sao trong vũ trụ quan sát được sẽ đạt mức kinh khủng từ 10 mũ 22 đến 10 mũ 24 ngôi sao, tức là khoảng 1 tỷ ngôi sao. Còn phần vũ trụ không thể quan sát, nhân loại sẽ mãi mãi không bao giờ biết được nó rộng lớn đến nhường nào. Vì vậy, chúng ta thường nghĩ rằng bầu trời đêm đã đủ tráng lệ, các vì sao đã nhiều đến mức không thể đếm hết. Nhưng thực tế, bầu trời sao mà chúng ta thấy
thậm chí còn chưa bằng 1/10 của tảng băng chìm trong vũ trụ. Do đó, câu hỏi chưa bao giờ nên là vũ trụ có nhiều sao hay không, mà là trong một vũ trụ mà số lượng ngôi sao vượt xa số hạt cát như thế này, làm sao chúng ta lại có thể tồn tại một cách kỳ diệu trên hành tinh đặc biệt này, để rồi ngước đầu nhìn lên và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của màn đêm.